Năm 2024, một chiếc tiêm kích J-16 của Trung Quốc bất ngờ áp sát và chặn hai chiến đấu cơ tàng hình thế hệ 5 gần duyên hải. Điều gây chấn động là nhiều dấu hiệu cho thấy đó chính là F-22 Raptor, biểu tượng không chiến của Mỹ, từng được mệnh danh là chim ăn thịt bất khả chiến bại. Nhưng nếu F-22 thật sự mạnh đến thế, tại sao nó lại phải rút lui? Phải chăng J-16 với tên lửa PL-10 hiện đại, hệ thống ngắm gắn mũ phi công và buồng lái hai chỗ đã đủ sức thách thức biểu tượng của không quân Hoa Kỳ? Một cuộc đối đầu nghẹt thở trên bầu trời Đông Á mở ra hàng loạt câu hỏi, khi hai chiến đấu cơ này bước vào cận chiến, ai mới là kẻ sống sót cuối cùng? Hãy THEF-22 Raptor được sinh ra từ tham vọng bá chủ bầu trời của Mỹ trong thời kỳ hậu chiến tranh lạnh. Khi Liên Xô sụp đổ, Mỹ trở thành siêu cường duy nhất và không quân nước này muốn có một dòng tiêm kích không chỉ vượt trội so với đối thủ mà còn phải duy trì khoảng cách công nghệ hàng thế hệ. Từ đó, dự án ATF, Advanced Tactical Fighter, ra đời và F-22 chính là kết tinh cuối cùng. Vào đầu những năm 2000, khi Raptor được đưa vào biên chế, nó ngay lập tức được ca ngợi là chiến đấu cơ toàn năng, kết hợp giữa tàng hình, siêu cơ động, siêu hành trình và khả năng tác chiến điện tử. Trong mắt các nhà quan sát quốc tế, F-22 là biểu tượng cho sức mạnh quân sự Mỹ, một loại vũ khí không đối thủ có thể thách thức. Điểm khiến F-22 trở thành huyền thoại trước hết nằm ở khả năng cơ động phi thường. Động cơ Pratt và Whitney F119 trang bị hệ thống điều hướng lực đẩy vector cho phép nó xoay trở ở những góc độ vượt quá giới hạn khí động học thông thường. Các động tác Cobra Maneuver, Tail Slide hay hai Alpha Turn đều nằm trong tầm tay phi công F-22. Đặc biệt, Raptor có thể bay ổn định ngay cả khi rơi vào trạng thái thất tốc, một tình huống mà hầu hết máy bay khác sẽ mất kiểm soát. Trong các buổi trình diễn, hình ảnh Raptor lượn vòng gấp, bẻ lái đột ngột, rồi nhanh chóng phục hồi khiến người xem kinh ngạc. Đó là những khả năng mà ngay cả những tiêm kích hiện đại khác như Eurofighter Typhoon hay Su-35 cũng khó lòng tái hiện trọn vẹn. Không chỉ dừng lại ở cơ động, F-22 còn nổi tiếng nhờ khả năng tàng hình. Với thiết kế khí động học tối ưu để giảm diện tích phản xạ radar, cùng lớp phủ hấp thụ sóng, F-22 có thể tiến gần mục tiêu mà đối phương chỉ phát hiện khi đã quá muộn. Hệ thống khoang vũ khí trong thân giúp Raptor không cần mang vũ khí bên ngoài, tránh lộ diện trên radar. Radar AN-APG-77 với công nghệ mảng pha quét điện tử chủ động AESA đem lại năng lực dò tìm và dẫn đường ưu việt, trong khi khả năng siêu hành trình cho phép bay tốc độ siêu âm mà không cần đốt tăng lực, duy trì yếu tố bất ngờ trong tác chiến. Tất cả khiến F-22 trở thành bóng ma trên bầu trời, một cỗ máy chiến tranh hội tụ những tinh hoa công nghệ cao nhất của Mỹ. Thế nhưng, nghịch lý bắt đầu xuất hiện khi F-22 bước vào kịch bản cận chiến, nơi mà kỹ thuật, tốc độ và trang bị đều được thử thách đến giới hạn. Raptor được thiết kế tối ưu cho không chiến hiện đại, đánh ở ngoài tầm nhìn, BVR, khai thác tàng hình để tung đòn từ xa, rồi rút lui an toàn. Trong bối cảnh đó, cận chiến dường như là kịch bản không cần thiết. Tuy nhiên, chiến tranh thực tế lại không đơn giản. Bất kỳ máy bay nào, dù hiện đại đến đâu, vẫn có thể bị buộc vào khoảng cách gần, nơi mà lợi thế tàng hình hay radar không còn quyết định tất cả. Và ở cự ly này, F-22 lộ rõ hạn chế. Một trong những điểm yếu lớn nhất là thiếu hệ thống ngắm gắn mũ phi công, HMD. Dù được trang bị tên lửa AIM-9X Sidewinder tiên tiến, có khả năng khóa mục tiêu ngoài chục mũi, nhưng phi công F-22 không có HMD để tận dụng tối đa. Nghĩa là trong nhiều tình huống, họ vẫn phải xoay mũi máy bay về phía mục tiêu để bắn, làm mất đi lợi thế thời gian quý giá. Trong khi đó, hầu hết các tiêm kích thế hệ 4 hiện đại, từ Su-35 của Nga cho đến J-16 của Trung Quốc, đều có HMD. Chỉ cần lia mắt hoặc xoay đầu, phi công có thể khóa và phóng tên lửa về phía kẻ địch, dù máy bay chưa kịp xoay hướng. Trong một cuộc không chiến, vài phần giây có thể quyết định sống còn, và ở điểm này, F-22 rõ ràng bị tụt lại. Khoang vũ khí của F-22 cũng là một nghịch lý. Để giữ tàng hình, Raptor phải chứa toàn bộ tên lửa trong thân, khiến số lượng mang theo bị giới hạn. Trong cận chiến, mỗi chiếc chỉ có 2 AIM-9X. Khi trận đấu kéo dài hoặc đối thủ đông hơn, F-22 dễ bị đặt vào tình thế khó khăn. Trái lại, J-16 với thiết kế ít chú trọng tàng hình có thể mang nhiều tên lửa hơn trên cánh, tăng cơ hội duy trì giao tranh lâu dài. Đó là sự đánh đổi giữa tàng hình và hỏa lực, và trong cận chiến, lựa chọn của Mỹ không phải lúc nào cũng có lợi. Chi phí vận hành là một nhược điểm khác. F-22 tốn hàng chục nghìn đô la cho mỗi giờ bay, khiến không quân Mỹ hạn chế tối đa việc triển khai trong các phi vụ thực chiến. Nhiều năm qua, khi tham gia các chiến dịch không kích, Mỹ thường sử dụng F-35 thay thế. F-35 ra đời sau gần 15 năm, tích hợp công nghệ HMD, liên kết dữ liệu và khả năng phối hợp vượt trội. Trong khi F-22 vẫn giữ ưu thế tàng hình và cơ động, thì việc nó ít được sử dụng thực tế khiến kỹ năng phi công khai thác tối đa tính năng chưa chắc được rèn luyện nhiều như đối thủ. Quan trọng hơn, hệ thống liên kết dữ liệu của F-22 lại bị xem là cũ kỹ. Được phát triển từ thập niên 1990, nó không tương thích hoàn toàn với chuẩn liên kết mới của Mỹ và đồng minh. Điều này làm hạn chế khả năng chia sẻ thông tin chiến trường theo thời gian thực. Trong khi F-35 hay J-20 của Trung Quốc đều có hệ thống mạng hóa hiện đại, F-22 bị buộc phải hoạt động phần nào độc lập, không thể tận dụng tối đa lợi thế của chiến tranh thông tin. Đây chính là một vết nứt trong bộ giáp tưởng chừng hoàn hảo của Raptor. Vậy điều này có ý nghĩa gì khi đặt F-22 cạnh J-16?
Nếu xét về tàng hình, F-22 vượt trội tuyệt đối. Nếu xét về cơ động ở mức cực hạn, F-22 cũng hơn hẳn J-16 vốn không có động cơ vector. Nhưng trong cận chiến, sự thiếu vắng HMD khiến F-22 gặp bất lợi trước J-16 được trang bị PL-10 và hệ thống ngắm hiện đại. J-16 còn có buồng lái 2 chỗ, nơi một phi công điều khiển, còn sĩ quan vũ khí tập trung vào việc ngắm bắn. Điều này giảm gánh nặng cho phi công, tăng tốc độ phản ứng. Trong một trận so găng ở cự ly gần, J-16 hoàn toàn có thể tận dụng điểm yếu của F-22 để xoay chuyển tình thế. Dĩ nhiên, điều này không có nghĩa F-22 yếu kém. Trái lại, nó vẫn là chiến đấu cơ với công nghệ hàng đầu, nhưng nghịch lý ở chỗ, chính vì được thiết kế cho thế hệ chiến tranh BVR, nó không hoàn hảo khi bước vào cận chiến. Những cuộc so sánh với J-16 càng làm lộ rõ điều này, vì tiêm kích Trung Quốc, tuy không phải thế hệ 5 thực sự, lại được tối ưu để chiến đấu ở nhiều cự ly, kể cả gần. Nhìn toàn cảnh, F-22 vẫn là một biểu tượng, một con chim ăn thịt đúng nghĩa. Nhưng trong thời đại mà các đối thủ đã học hỏi, phát triển vũ khí và công nghệ riêng, sự bất khả chiến bại không còn tuyệt đối. Sự kiện J-16 chặn F-22 gần duyên hải Trung Quốc chính là lời nhắc nhở, ngay cả một biểu tượng cũng có điểm yếu, và kẻ thách thức đôi khi không cần phải ngang hàng thế hệ, chỉ cần biết khai thác đúng lỗ hổng. Theo dõi hết video và nhớ nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích quân sự nóng hổi và hấp dẫn nhất. Nếu F-22 là biểu tượng cho sức mạnh công nghệ Mỹ, thì J-16 lại đại diện cho một con đường khác, học hỏi từ Liên Xô, rồi cải tiến bằng công nghệ nội địa để tạo ra một chiến đấu cơ hiện đại, sẵn sàng tham chiến trong mọi kịch bản. J-16 được công bố năm 2013 và bắt đầu sản xuất hàng loạt từ 2017, nhanh chóng trở thành lực lượng xương sống của không quân Trung Quốc. Đến nay, số lượng đã vượt trên 350 chiếc, một con số cho thấy Bắc Kinh không chỉ muốn vài đơn vị thử nghiệm, mà coi J-16 là vũ khí thực địa then chốt. Nguồn gốc của J-16 gắn liền với Su-27 và Su-30 do Liên Xô chế tạo. Trung Quốc nhập khẩu, học hỏi, rồi tự phát triển. Khung thân Su-27 nổi tiếng với thiết kế khí động học ưu việt, cho phép cơ động tốt ở tốc độ cao. Nhưng khi vào tay Trung Quốc, nó được thay máu, sử dụng vật liệu composite giúp giảm trọng lượng và tăng độ bền. Tích hợp radar mảng pha điện tử nội địa, hệ thống điện tử hàng không hiện đại và điều khiển bay tinh vi hơn. Kết quả là một biến thể không còn chỉ là bản sao, mà là bản nâng cấp với tư duy riêng. J-16 có kích thước tương đương Su-30, dài khoảng 22 m, sải cánh 14,7 m, trọng lượng dõng gần 17 tấn, tối đa cất cánh hơn 35 tấn. Nó đạt tốc độ tối đa Mach 2, trần bay khoảng 20 km, bán kính chiến đấu trên 1.500 km và tầm hoạt động tới 4.000 km khi có thùng nhiên liệu phụ. Những con số này cho thấy J-16 có khả năng bay xa, bám trụ lâu trong các phi vụ tuần tra hoặc gây sức ép khu vực. Điểm nổi bật nhất của J-16 nằm ở vũ khí. Máy bay có tới 12 đến 14 giá treo vũ khí, với tải trọng tối đa khoảng 8 tấn. Trong không chiến, J-16 được trang bị tên lửa PL-10, loại vũ khí tầm ngắn mà nhiều chuyên gia đánh giá ngang hàng, thậm chí có điểm vượt AIM-9X của Mỹ. PL-10 có khả năng cơ động cực cao, góc khóa mục tiêu rộng tới 90 độ, tích hợp đầu dò hồng ngoại đa giải chống nhiễu và hệ thống dẫn đường quán tính. Đặc biệt, nó kết hợp hoàn hảo với HMD, hệ thống ngắm gắn mũ phi công. Nhờ đó, phi công chỉ cần liếc mắt, mục tiêu lập tức được khóa và tên lửa có thể rời ray. Trong những trận đấu tốc độ cao, vài phần giây này chính là ranh giới sống còn. Không dừng lại ở đó, J-16 còn mang tên lửa tầm trung PL-12 và PL-15, cho phép nó chiến đấu cả ở BVR, ngoài tầm nhìn. Nhưng ưu thế quan trọng trong kịch bản cận chiến vẫn là PL-10 và HMD. Ở điểm này, F-22, ít nhất cho tới trước 2025, hoàn toàn lép vế. Một khác biệt then chốt là buồng lái 2 chỗ ngồi. Trên J-16, một phi công tập trung điều khiển, còn sĩ quan hệ thống vũ khí chịu trách nhiệm sử dụng radar, cảm biến và vũ khí. Sự phân chia này giúp giảm gánh nặng khổng lồ cho phi công khi giao tranh căng thẳng. Trong khi phi công F-22 phải cùng lúc vừa điều khiển, vừa theo dõi mục tiêu, vừa chọn vũ khí, thì J-16 có thêm một bộ não thứ hai để phối hợp. Trong cận chiến, nơi quyết định chỉ tính bằng tích tắc, sự phối hợp này mang lại lợi thế rõ rệt. Khả năng cơ động của J-16 tuy không thể sánh ngang F-22 có động cơ vector, nhưng cũng không hề tệ. Được thừa hưởng thiết kế Su-27, J-16 vẫn có thể lượn vòng gắt, đổi hướng nhanh chóng và đủ để giữ thế cân bằng với hầu hết đối thủ. Nếu F-22 có thể làm những động tác cực hạn như Cobra thì J-16 vẫn có thể duy trì lợi thế góc bắn nhờ HMD và PL-10. Nói cách khác, J-16 không cần cơ động bằng Raptor vì công nghệ vũ khí và hệ thống ngắm đã rút ngắn khoảng cách. Một ưu thế khác là hỏa lực dồi dào. Trong khi F-22 bị giới hạn bởi khoang vũ khí trong thân, chỉ có thể mang 2 AIM-9X cho cận chiến, thì J-16 dễ dàng treo nhiều PL-10 trên cánh. Điều đó có nghĩa là trong một trận không chiến kéo dài, J-16 có cơ hội khai hỏa nhiều lần hơn, tăng xác suất hạ gục mục tiêu. Đây là sự đánh đổi giữa tàng hình và hỏa lực, và trong bối cảnh cận chiến, J-16 rõ ràng hưởng lợi. Màu sơn xám nhạt của J-16 cũng không phải chi tiết ngẫu nhiên. Trong bối cảnh nhiều mây hoặc ánh sáng yếu, màu này giúp máy bay khó bị phát hiện bằng mắt thường.
Có thông tin cho rằng Trung Quốc đã thử nghiệm lớp phủ hấp thụ radar trên J-16 để tăng khả năng sống sót. Dù không thể biến nó thành máy bay tàng hình thực thụ, nhưng các cải tiến nhỏ này giúp giảm khoảng cách với các đối thủ thế hệ 5. Trong thực tế, J-16 đã chứng minh vai trò của mình. Nó thường xuyên xuất hiện trong các phi vụ áp sát ADIZ Đài Loan, tuần tra trên biển Hoa Đông và tham gia diễn tập lớn của Quân Giải phóng Nhân dân. Theo số liệu từ Nhật Bản và Đài Loan, J-16 là loại máy bay được triển khai nhiều nhất trong các đợt phô trương sức mạnh của Trung Quốc. Điều này cho thấy Bắc Kinh coi J-16 không chỉ là công cụ chiến đấu, mà còn là công cụ chính trị để gửi thông điệp răn đe. Đặt cạnh F-22, sự tương phản càng rõ. F-22 tàng hình vượt trội, cơ động cực hạn, nhưng ít được triển khai vì chi phí. J-16 không tàng hình, cơ động kém hơn, nhưng xuất hiện thường xuyên, mang nhiều vũ khí và được phi công huấn luyện dày dạn thực tế. Một bên là vũ khí chiến lược hiếm khi tung ra, một bên là chiến binh tuyến đầu luôn sẵn sàng chiến đấu. Chính vì vậy, trong kịch bản cận chiến, J-16 không cần phải vượt trội toàn diện. Nó chỉ cần khai thác đúng điểm yếu duy nhất nhưng chí mạng của F-22 trước năm 2025, không có HMD. Khi phi công Raptor phải quay mũi máy bay về phía mục tiêu để bắn, phi công J-16 chỉ cần liếc mắt và phóng PL-10. Chênh lệch vài phần giây ấy có thể quyết định bên nào còn sống để quay về căn cứ. Nói cách khác, J-16 không phải là máy bay hoàn hảo. Nó thiếu tàng hình, chưa đạt tới chuẩn thế hệ 5 và động cơ vẫn kém linh hoạt. Nhưng trong những trận đấu thực tế, đặc biệt là ở cự ly gần, nó có những lợi thế rõ ràng. Và đó chính là lý do vì sao nhiều chuyên gia nhận định J-16 không chỉ là bản sao của Su-27, mà đã trở thành kẻ thách thức thực sự, đủ khả năng khiến cả F-22 phải dè chừng. Trong mọi cuộc chiến trên không, có một quy luật không thể thay đổi, khi khoảng cách thu hẹp, khi hai chiếc máy bay lọt vào tầm mắt trực tiếp, công nghệ tối tân nhất cũng có thể bị triệt tiêu. Radar, tàng hình, siêu hành trình, tất cả chỉ còn là nền tảng. Ở cự ly ngắn, chiến thắng thuộc về kẻ nào cơ động nhanh hơn, khai hỏa chính xác hơn và ra quyết định trong tích tắc. Và đây chính là đấu trường mà cả F-22 Raptor lẫn J-16 Trung Quốc có thể đối đầu trực diện. Trước năm 2025, bức tranh khá rõ ràng. F-22 vượt trội về cơ động với động cơ Pratt và Whitney F119 cho lực đẩy vector hai chiều. Nó có thể xoay vòng với bán kính nhỏ, thực hiện động tác Cobra Maneuver, ngóc mũi 120 độ chỉ trong vài giây và phục hồi ổn định từ trạng thái thất tốc. Tốc độ tối đa Mach 2, chân bay gần 20 km, tốc độ leo cao 315 m trên giây khiến nó luôn ở vị trí chiếm ưu thế. Nhưng nghịch lý là, khi bước vào cận chiến, những ưu thế ấy không còn tuyệt đối. F-22 thiếu hệ thống ngắm gắn mũ phi công, HMD. Phi công Raptor, dù cơ động thế nào, vẫn phải quay mũi máy bay về phía mục tiêu mới có thể khai hỏa AIM-9X. Trái lại, J-16 kém cơ động hơn, tốc độ tối đa Mach 2, trần bay tương đương 20 km, nhưng không có vector thrust nên bán kính vòng lượn thường lớn hơn F-22 khoảng 20%. Tuy nhiên, J-16 lại có HMD kết hợp với tên lửa PL-10. Đầu giò hồng ngoại đa giải cho phép PL-10 khóa mục tiêu với góc lệch 90 độ, tầm bắn hiệu quả hơn 20 km trong điều kiện tối ưu. Phi công J-16 không cần xoay mũi, chỉ cần lia mắt, hệ thống lập tức khóa và khai hỏa. Trong không chiến tầm gần, vài phần giây này có thể định đoạt mạng sống. Hãy hình dung kịch bản đầu tiên, một chiếc F-22 lao xuống từ độ cao lớn, cố gắng tận dụng ưu thế năng lượng để bắn hạ J-16 từ phía sau. Nhưng J-16 xoay gắt, lật nghiêng sang phải và nhờ HMD, sĩ quan vũ khí lập tức chỉ định mục tiêu. PL-10 rời dây trong khi F-22 chưa kịp chỉnh mũi. Trong vài giây, Raptor buộc phải đánh cược vào khả năng cơ động cực hạn để né tránh, thay vì tung đòn phủ đầu. Kịch bản thứ hai, F-22 và J-16 cuốn vào vòng lượn ngang, cả hai cố gắng chiếm vị trí ngồi sau lưng đối thủ. Với lực đẩy vector, F-22 có thể giảm tốc độ đột ngột, khiến J-16 vượt lên. Đây là cơ hội vàng. Nếu có HMD, Raptor chỉ cần xoay mắt để khóa và phóng AIM-9X. Nhưng trước 2025, phi công Mỹ vẫn phải xoay trọn mũi máy bay. Khoảng khắc trễ nải ấy đủ để J-16 tung cú phản đòn bằng PL-10. Đó là lý do các phân tích quốc tế khẳng định, trước 2025, J-16 có thể chiếm ưu thế trong cận chiến nhờ HMD, PL-10 và buồng lái hai người. Trong khi F-22 có thể cơ động ngoạn mục, nhưng lợi thế ấy bị triệt tiêu khi nó không thể khai hỏa kịp lúc. Nhưng từ năm 2025, cuộc chơi thay đổi. Khi không quân Mỹ bắt đầu trang bị HMD Scorpion cho F-22, điểm yếu chí mạng biến mất. AIM-9X vốn được thiết kế để kết hợp với HMD, giờ mới phát huy trọn vẹn. Phi công F-22 nay cũng chỉ cần lia mắt để bắn, không còn bị ràng buộc phải xoay mũi. Với động cơ vector, Raptor lấy lại toàn bộ ưu thế. Nó có thể xoay vòng gấp, hạ tốc độ đột ngột, rồi tung cú phóng bất ngờ từ góc không tưởng. Một kịch bản giả định sau 2025, F-22 áp sát J-16 từ phía trên, ép đối thủ vào vòng xoáy gấp. J-16 phản ứng nhanh, sĩ quan vũ khí phóng PL-10 từ góc lệch. Nhưng phi công F-22 với HMD mới, đồng thời khóa mục tiêu và bắn AIM-9X. Kết quả, cả hai tên lửa đều lao đi. Trận đấu trở thành 50-50,
phụ thuộc vào kỹ năng cơ động cuối cùng và khả năng né tránh. Một kịch bản khác, J16 mang nhiều PL10 hơn, quyết định kéo dài giao tranh. F22 chỉ có 2 AIM9X trong khoang. Sau khi khai hỏa, Raptor rơi vào thế bất lợi nếu chưa hạ gục đối thủ. Đây là lúc số lượng vũ khí trở thành yếu tố sống còn. J16 có thể khai thác sự hạn chế ấy để chiếm ưu thế trong trận đấu kéo dài. Ngoài công nghệ, còn một biến số quan trọng, phi công. Theo nhiều báo cáo, phi công Trung Quốc ngày càng được huấn luyện nhiều giờ bay hơn, tiệm cận hoặc thậm chí vượt Mỹ ở một số đơn vị. Nếu điều này chính xác, J16 có thêm lợi thế thực chiến. Phi công F22, ngược lại, bị hạn chế giờ bay do chi phí vận hành quá cao. Sự khác biệt này có thể ảnh hưởng lớn khi rơi vào tình huống thật. Tuy nhiên, không chiến hiện đại hiếm khi chỉ là cuộc đối đầu 1-1. F22 thường hoạt động trong đội hình có F35, AWACS và mạng lưới cảm biến. J16 cũng không đơn độc, được dẫn đường bởi radar mặt đất, hệ thống phòng không và máy bay cảnh báo sớm. Điều đó có nghĩa, nếu trận đấu xảy ra, kết quả không chỉ phụ thuộc vào hai chiếc máy bay, mà còn vào cả hệ thống chiến tranh điện tử, chia sẻ dữ liệu và chiến thuật phối hợp. Điểm thú vị là trong khi F22 được xem là máy bay chiến lược, hiếm khi xuất hiện, thì J16 lại thường xuyên bay tuần tra, áp sát ADIZ Đài Loan, thậm chí hộ tống máy bay ném bom. Tần suất này giúp phi công Trung Quốc quen với thực địa và chiến thuật nhiều hơn. Ở khía cạnh trải nghiệm chiến trường, J16 có thể nhỉnh hơn. Nhưng công bằng mà nói, nếu xét thuần túy 1v1 sau 2025, ưu thế nghiêng lại về F22. Với HMD, AIM9X và khả năng cơ động cực hạn, Raptor lấy lại vị trí kẻ săn mồi số 1. J16 vẫn có lợi thế về số lượng vũ khí và tổ lái 2 người, nhưng khó có thể áp đảo như trước. Trận đấu trở thành thế cân bằng, nơi kỹ năng cá nhân, chiến thuật nhập trận và thậm chí cả may mắn sẽ định đoạt. Điều này đưa ta đến một kết luận, không có máy bay nào bất bại. Trước 2025, J16 có thể khai thác điểm yếu của F22 để chiếm thế thượng phong trong cận chiến. Sau 2025, khi F22 được nâng cấp HMD, cán cân trở lại cân bằng, thậm chí nghiêng về Raptor. Nhưng trong chiến tranh hiện đại, thắng thua không nằm ở một trận dogfight, mà ở khả năng phối hợp tổng thể. Nếu một ngày nào đó F22 và J16 thật sự chạm trán trong cự ly gần, thế giới sẽ chứng kiến một trận đấu lịch sử. Nó không chỉ là cuộc so găng giữa hai chiến đấu cơ, mà còn là cuộc thử thách của hai nền công nghệ, hai học thuyết quân sự, hai cách tiếp cận khác nhau với chiến tranh trên không. Và trong khoảnh khắc ấy, chỉ một điều chắc chắn, kẻ chiến thắng sẽ không chỉ được nhớ đến như phi công giỏi hơn, mà còn như đại diện cho sức mạnh của cả một quốc gia. Khi nhìn lại toàn cảnh, ta nhận ra rằng cuộc đối đầu giả định giữa F22 Raptor và J16 Trung Quốc không đơn thuần là so kè hai mẫu máy bay. Đằng sau nó là sự phản ánh của hai triết lý phát triển quân sự, hai con đường công nghệ và hai học thuyết tác chiến hoàn toàn khác biệt. Mỹ chọn cách tạo ra một cỗ máy siêu chiến binh, một chiến đấu cơ thế hệ 5 với những tiêu chuẩn chưa từng có về tàng hình, cơ động và hệ thống cảm biến. Trung Quốc lại đi theo lối riêng, tận dụng nền tảng đã có, kết hợp công nghệ nội địa, sản xuất hàng loạt một dòng tiêm kích thế hệ 4 với đủ sự linh hoạt để gánh vác cả nhiệm vụ không chiến lẫn tấn công đa năng. Trước 2025, bức tranh nghiêng về phía J16 trong kịch bản cận chiến. F22 mạnh mẽ đến đâu cũng bị ràng buộc bởi điểm yếu chí mạng, thiếu hệ thống ngắm gắn mũ phi công. Trong khi Raptor buộc phi công phải xoay trọn mũi máy bay về phía mục tiêu, J16 chỉ cần một cái liếc mắt để PL10 rời ray. Trong không chiến, những phần giây ngắn ngủi đó chính là ranh giới sinh tử. Có thể nói, ở giai đoạn ấy, J16 đã tìm thấy khe hở hiếm hoi để thách thức biểu tượng hùng mạnh nhất của Mỹ. Nhưng từ năm 2025, cục diện đổi khác. Khi HMD Scorpion được tích hợp cho F22, lỗ hổng chí mạng đã được khép lại. AIM9X, vốn sinh ra để phối hợp cùng HMD, giờ mới được khai thác hết tiềm năng. Lúc này, F22 trở lại đúng vị thế kẻ săn mồi tuyệt đối, tàng hình, cơ động cực hạn và nay có khả năng phóng đạn từ bất kỳ góc độ nào. Trong cự ly gần, J16 không còn có thể tận dụng lợi thế như trước và thế trận trở thành cân bằng, thậm chí phần nào nghiêng về phía Raptor. Tuy vậy, không có máy bay nào hoàn hảo. J16 vẫn giữ lợi thế số lượng vũ khí lớn hơn, buồng lái hai người cho phép chia tải và đặc biệt là sự hiện diện thường xuyên trên thực địa. F22 tuy công nghệ siêu việt nhưng bị giới hạn bởi chi phí vận hành khổng lồ, số lượng ít và hiếm khi xuất hiện trong các phi vụ thường nhật. Một bên là vũ khí chiến lược được Mỹ giữ gìn như báu vật, một bên là chiến binh tuyến đầu luôn có mặt trong các tình huống căng thẳng quanh Biển Đông và Đài Loan. Hãy thử tưởng tượng, trên bầu trời xám xịt của một ngày u ám, hai chiếc tiêm kích lao vào vòng xoáy dogfight. Động cơ rít lên, thân máy bay rung chuyển ở tốc độ siêu thanh. F22 xoay vòng, hạ tốc đột ngột, tìm cách ép đối thủ vào tầm ngắm. J16 nghiêng gắt, sĩ quan vũ khí lia mắt, PL10 khóa mục tiêu chỉ trong chớp mắt. Cả hai cùng khai hỏa, tên lửa xé toạc không khí, lao về phía nhau. Kết quả, không ai dám chắc. Trong tình huống này, thắng thua phụ thuộc vào kỹ năng, sự tỉnh táo và cả may mắn. Đó chính là sự thật phũ phàng của cận chiến hiện đại, kẻ mạnh không phải lúc nào cũng thắng, mà kẻ chiến thắng mới là kẻ được ghi nhớ là mạnh. Đi xa hơn,
Có thể thấy cuộc so găng F-22 và J-16 không chỉ đại diện cho hai chiếc máy bay, mà còn cho hai hệ thống tác chiến hợp nhất. Mỹ với mạng lưới F-22, F-35, AWACS và vệ tinh. Trung Quốc với radar mặt đất, hệ thống phòng không và mạng cảm biến nội địa. Nếu xung đột thực sự xảy ra, kết quả sẽ không do một chiếc máy bay quyết định, mà là sự phối hợp toàn diện của cả hệ thống. Dogfight, nếu xảy ra, chỉ là khoảnh khắc cuối cùng của một trận đấu đã được định hình từ xa. Vậy ai sẽ thắng? Trước 2025, nhiều phân tích nghiêng về J-16. Sau 2025, khi F-22 có HMD, cán cân trở lại với Mỹ. Nhưng thực tế, không có câu trả lời tuyệt đối. Bởi trên bầu trời hiện đại, mọi yếu tố đều có thể thay đổi, góc nhập trận, khả năng phối hợp, tình trạng nhiên liệu, thậm chí cả tâm lý phi công. Mỗi yếu tố nhỏ đều có thể xoay chuyển kết cục. Và đó mới là bản chất của chiến tranh trên không, không có sự chắc chắn, chỉ có sự chuẩn bị và khả năng tận dụng thời cơ. Có lẽ, nếu một ngày J-16 và F-22 thật sự lao vào nhau trong cự ly ngắn, thế giới sẽ chứng kiến một khoảnh khắc lịch sử. Nó không chỉ là trận đấu giữa hai chiến đấu cơ, mà còn là màn so găng của hai nền công nghiệp, hai tư tưởng quân sự và hai cường quốc đang tranh giành vị thế toàn cầu. Kết quả ra sao không ai biết trước, nhưng một điều chắc chắn, đó sẽ là trận đấu mà cả thế giới phải dõi theo, nín thở chờ đợi từng động tác, từng quả tên lửa, từng tích tắc sống còn. Và đây cũng chính là điều khiến đề tài này hấp dẫn. Nó không chỉ cho chúng ta thấy sức mạnh của vũ khí, mà còn gợi lên câu hỏi lớn hơn, trong thời đại công nghệ và chiến tranh thông tin, liệu một chiến đấu cơ có thể quyết định cục diện, hay chỉ là một mảnh ghép trong bức tranh rộng lớn hơn? Nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành để tìm câu trả lời cho những câu hỏi đó, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Tại đây, bạn sẽ được theo dõi những phân tích sắc bén, những kịch bản chưa từng công bố và những câu chuyện chân thực về thế giới vũ khí. Mỗi video là một hành trình, một trận đấu, một góc nhìn mới mà bạn không muốn bỏ lỡ. Hãy cùng chúng tôi khám phá những bí mật của bầu trời, nơi mà từng giây phút đều có thể quyết định vận mệnh của cả một quốc gia.